Muốn quay review sản phẩm cho nó chuyên nghiệp, lên màu nét nàn nẹt trong cái phòng nhỏ xíu thì đây là giải pháp gọn lẹ nhất tôi từng thấy đó nha. Mấy ông hay review đồ chơi công nghệ, không có đèn tốt clip làm ra tối thui, bật em này lên cái là hô biến thấy chi tiết rõ mồn một luôn. Sáng đẹp chuyên nghiệp hơn hẳn, đèn với 3 chế độ sáng, sáng trắng, sáng vàng và sáng trung tính, phù hợp để quay trong phòng tối nha. Mà đỉnh nhất là chế độ RGB. Ông nào muốn góc làm việc cool ngầu như gaming thì đổi màu xanh, muốn chill thì đổi màu tím, hoặc sử dụng để review sản phẩm, quay livestream nữa. Kẹp được mọi nơi, điện thoại, máy ảnh, tripod, pin sạc 1800 mAh dùng phà phà, không lo dây nhợ, chất lượng, đa năng, giá lại rẻ. Link ở góc trái nha mấy ông, lẹ tay không hết đó.